Secondary School, together with that of Crescent Girls' School, we represent the Ministry of Education in Singapore to come to offer opportunities for scholarship, the ASEAN Scholarship. Và để cho các bạn học sinh cũng như phụ huynh có thể hiểu hơn về học bổng GIEN thì trường của chúng tôi là trường đại diện cho một trong những trường đại diện cho Bộ Giáo dục và Đào tạo Singapore sang đây để giới thiệu về cái học bổng này và cho các bạn thi cái học bổng này trong tương lai. So here, this is where for the scholarship, it is a four-year scholarship. The entry that you come in, this 4 years is where Crescent Girls and Dunman Secondary, this is for local students from Sec 1 to Sec 4, which is your grade 7, 8, 9, and 10, right? Here, the entry point is at Sec 3, which is your grade 15-year-old for the entry point for the scholarship. And the scholarship lasts for 4 years, 2 years with the secondary schools, 2 years with the junior college, which is the equivalent of your high school. Với cái học bổng này thì đầu tiên là sẽ trải qua một cái hành trình là 4 năm. Có nghĩa là ở Việt Nam thì là từ năm lớp 6 đến năm lớp 9, nhưng mà sang Singapore thì các bạn sẽ học từ lớp 7 đến lớp 10 là như trường Crescent và trường Dunman là ở trên cái giai đoạn này là secondary school, rồi cấp 2. Sau đó thì các bạn sẽ có 2 năm để học những cái trường đại học rate cao hơn, cái level cao hơn. So if successfully after they finish the 4 years and they do well, they can apply for the universities in Singapore. Rồi, tôi xin lỗi là tôi còn nói sai một chút là cái sau khi 4 năm học ở trường cấp 2 thì chúng tôi có một cái giai đoạn chuyển tiếp là 2 năm ở đấy. Thì sau khi 6 năm tổng cộng thì các bạn đủ điều kiện để đăng ký vào một trường đại học ở Singapore. Okay, these are the terms of the scholarship. They will get allowance for annual. They get hostel accommodation, meaning in student hostel to stay in Singapore in hostel. They get a settling in allowance. School fees will be paid for by Ministry of Education. You'll get a one-way air ticket and then plus a return travel allowance at the beginning and at the end of the 4 years. So the O-levels and A-level examination fees will be paid for by the ministry and the subsidized medical benefits and accident insurance. Và điều kiện của học bổng thì khi các bạn giành được cái học bổng này thì các bạn sẽ được cung cấp chi phí cho hàng năm, chi phí tiêu hàng năm, và ngoài ra thì được hỗ trợ ở những cái lĩnh vực khác như là chỗ ở này, tiền học này, phí đi lại, phí tham gia các cái kỳ thi và y tế. However, just now what you saw, the iPad personal learning device currently is not covered under the scholarship, but MOE is currently reviewing the benefits. Và một cái quyền lợi là về cái thiết bị học thông minh của các bạn học sinh thì hiện tại là không được tài trợ bởi cái học bổng này. Tuy nhiên là trong tương lai thì cũng có thể có những cái thay đổi. The current scholars, Vietnam scholars over in Dunman Secondary now, their parents have paid for their own iPads this year. Nó lý do tại sao mà năm nay ở Dunman thì trường cũng không hỗ trợ về tiền iPad nữa mà phụ huynh sẽ chi trả cho các con học sinh. Yeah, they have to be physically certified, medically certified, and for those who have successfully applied, we will also work with them to get their student pass. Và khi mà các bạn đăng ký cho điều kiện để đăng ký học bổng này thì phải có giấy chứng nhận sức khỏe của được cung cấp bởi bên Singapore, và ngoài ra thì chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ học sinh để pass qua cái bài thi để có thể nhập cư vào nước Singapore. The validity of the scholarship is year by year. They will renew the scholarship based on the good performance in school exams to have good conduct. However, the scholarship may be withdrawn if the student faces disciplinary action. Và mỗi năm thì học bổng này sẽ gia hạn tiếp nếu như mà các bạn thể hiện tốt trong cái năm học đấy, và sẽ bị hủy nếu như mà các bạn ấy vi phạm một số cái nguyên tắc học tập. Okay, this is where for ASEAN Scholarship is a fully paid scholarship by Ministry of Education in Singapore for the students to study in Singapore at secondary 3.
Students will be aged from 14 to 16 plus as of 1st of Jan, and currently in grade 8, 9 or 10. They must be ASEAN citizens, proficient in English, good grades, as well as participate in school activities. Now, the good grades is very important. The last thing we want is for students not to be able to apply and yet not be able to be selected. So we would like the schools to select the students very carefully. Those who are able to perform well, those who have the resiliency to be able to study overseas away from the daddy and mummies for a prolonged period of 4 years. Và những bạn học sinh có điều kiện để đăng ký cái học bổng này phải là những bạn học sinh từ 14 đến 16 tuổi. Có nghĩa là bây giờ là đang học lớp 8, 9, 10 theo chương trình bậc học của Việt Nam ạ. Và là những người là công dân ASEAN, châu Á có trình độ giỏi tiếng Anh và những người có những kỹ năng tốt và được tuyển chọn bởi nhà trường. It is a very prestigious scholarship that's offered by the government of Singapore. Và đây là một cái học bổng rất là danh tiếng được cung cấp bởi Bộ Giáo dục và Đào tạo Singapore, làm chi phí hoàn toàn, chi phí học tập và những chi phí khác cho học sinh. So this I've already explained just now. So what exactly is the duration? They come in at Sec 3, and then after that they proceed on to J1 and J2. And after they finish, so the scholarship is for 4 years, 1, 2, 3, 4, end of scholarship. But at the end of the scholarship, they take a national exam of GCE, as in Cambridge, A-level, advanced level examinations. If they do very well, they can try to apply for another scholarship, for undergraduate scholarship for ASEAN in the local universities. Và học bổng ASEAN thì sẽ cung cấp chi phí cho các bạn học trong 4 năm, tổng cộng là 6 năm. Khi các bạn thi cái kỳ thi A-level xong thì các bạn sẽ lên bậc đại học, và nếu như các bạn ấy có đủ trình độ thì các bạn vẫn có thể tiếp tục thi những cái học bổng danh tiếng khác của các trường đại học trên Singapore. Okay, these are the qualities or values that we would like to look for. A lot of values are already in that of Jose. Jose School have responsibility as one of them, integrity. So respect, gratitude, and more importantly, resiliency. Đây chính là những cái giá trị mà chúng tôi muốn các bạn học sinh hướng tới để có thể được đạt được cái học bổng ASEAN. Thứ nhất là phải có những người là học sinh phải có trách nhiệm với bản thân và xã hội, phải có sự tôn trọng với những người xung quanh, phải có lòng biết ơn, phải có tinh thần cầu tiến, và cuối cùng là có thể hội nhập, có kỹ năng hội nhập toàn cầu. Okay, this is a very important timeline where first the school, Jose Secondary, would have to nominate, that means to select very special top students, and you have to send us your nomination by the 1st of April. That's why we want to come in as early as we can to share this with you. Và một mốc thời gian rất quan trọng là từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3 là khoảng thời gian mà trường Cầu Giấy phải gửi danh sách những đề cử những bạn học sinh có thể đạt được cái học bổng này cho trường chúng tôi, và hạn là hết mùng 1 tháng 3. Xin lỗi, mùng 1 tháng 4. Okay. Then after you have applied, so once we receive the nomination from the school, we will send that nomination list to our ministry, and our ministry will then contact and send them the details for your students to apply online by the 25th of April. Và từ ngày 15 tháng 2 cho đến 25 tháng 4 thì chúng tôi sẽ gửi cái bản đề cử của trường Cầu Giấy lên Bộ Giáo dục và Đào tạo Singapore, và bên Bộ Giáo dục sẽ gửi lại các bạn đăng ký để cho chúng tôi có thể gửi về từng cụ thể là từng học sinh có thể đăng ký online theo cái form đấy. Then they will be notified of where in Hanoi it will be done physically here in Hanoi by a local agency that is hired by MOE for Singapore to take the test on 15th and 16th of June. Và vào ngày 15, 16 tháng 6 thì ngay tại Hà Nội các bạn ấy sẽ tham gia kỳ thi trực tiếp với học bổng ASEAN này với cái đối tác công tác với trường chúng tôi. So if they clear the selection test, now what is inside selection test? It is on English,
and mathematics at secondary 2 level, which is your grade 14 years old. That means we will give them the test based on the 14-year-old curriculum in English and in maths for the selection test. Only after they have cleared that, then they'll go to the next round, which is an interview conducted online by myself and Mrs. Chong. Sau cái bài thi vào tháng 6 thì tháng 8 các bạn ấy sẽ những cái bạn mà được tuyển chọn qua các bài test đấy để tham gia những cái cuộc phỏng vấn với chúng tôi để chọn ra ứng viên phù hợp nhất. Once after they clear the interview, they will then be offered the scholarship if they're successful by the end of the month, by the end of September. Và cuối cùng thì sẽ đến cái bước là bên trường chúng tôi sẽ offer sẽ cung cấp cái học bổng và cho các bạn học sinh vào cuối tháng 10. Then I'll advise for the parents to discuss with your child whether they would like to take up the offer. If they want to take up the offer, the posting will be given to the scholars by 24th of October. They will inform them starting from 24th of October. Can you? They will. And then, if they are agreeable to accept, we will then pass them the tickets and they will fly to Singapore on the 6th of November. Sau đó thì chúng tôi sẽ thông báo kết quả trúng tuyển cho các bạn ứng viên và nếu như mà trúng tuyển thì ngày 6 tháng 11 các bạn sẽ có mặt ở Sài Gòn. Singapore. Singapore. In Singapore, Singapore. not Saigon. Sorry. This one we have it is not arriving in Saigon, it's Singapore. Singapore. 6 tháng 11 các bạn sẽ sang Singapore để học. We had that same problem Sorry, over in Ho Chi Minh. lagging now. Orientation, once they arrive in Singapore, from 15th to the 19th of November, our teacher mentors will orientate them to the Singapore, as in where to take the bus, where to eat, where to get the daily necessities, and that is the orientation period in November. Sau khi đến Singapore thì các bạn sẽ tham dự cái ngày hội định hướng của trường vào ngày 15, 18, 19 tháng 11 ạ. And we will also support your child coming in, those who are selected. For 1 month, we will provide the English classes for them to help them reach the part about the English. 1 month, 20th November to 20th December. Sau cái ngày hội định hướng thì các bạn sẽ có 1 tháng, 20 tháng 11 đến 20 tháng 12 để các bạn ấy học cái khóa học trực tiếp tiếng Anh. Any questions? Oh, can you go back one more? So they will then start the new term with the school in January, either to Crescent Girls or in Dunman Secondary. In January the following year. That means if you apply this time frame this year in 2024, it is to get them ready for 2025 January to start their term. Cảm ơn rất nhiều vì các bạn đã lắng nghe và các bạn có thể chụp lại cái timeline này để có thể nắm được những cái mốc thời gian quan trọng để có thể chuẩn bị cho cái quá trình nộp học bổng và thi học bổng.